Cô dẹp cái kiểu nước mắt cá sấu dại dột của cô đi. Lúc ở bên thằng đó, cô có khóc bù lu bù loa nhở với tôi hay không? Lúc quen tôi á thì một hai từ chối. Cô còn hẹn tôi á là đợi cưới xin đàng hoàng. Tôi cứ nghĩ á là tôi vớ được gái nhà lành con ngoan. Ai ngờ. Em xin anh mà, anh đừng có nhắc lại chuyện cũ nữa được không? Nhắc tới thằng đó thì cô Binh tươm tớp. Cô là cái thứ dâm loạn. Mê chồng thì ít, mê trai thì nhiều. Bi kịch đã đổ trút xuống đời Hằng bắt đầu từ đêm tân hôn. Đang ngất ngây hạnh phúc vì cưới được người trong mộng thì Trần Thanh Dương, chồng của Hằng, cảm thấy mình như bị rơi xuống vũng bùn khi phát hiện vợ mới cưới của mình không còn trong trắng như anh ta vẫn nghĩ. Khuya rồi, anh còn đi đâu nữa vậy? Sáng mai á, mình còn về nhà má để làm lễ lại mặt nữa. Cái gì? Cô không thấy xấu hổ hả mà còn đòi gặp lễ lại mặt? Tôi đã mất mặt vì phải lấy cái thứ gái rẻ tiền không đáng một xu như cô. Cô chưa hả dạ nữa hả? Đáng lý là tôi phải đuổi cô ra khỏi nhà nữa kìa. Cuộc hôn nhân những tưởng hạnh phúc của vợ chồng Hằng biến thành địa ngục. Với một người đàn ông mang nặng tư tưởng, chữ trinh đáng giá ngàn vàng, lại sĩ diện như Dương, thì chuyện Hằng giấu giếm việc mình không còn trong trắng và vẫn đồng ý làm vợ anh ta chính là sự lừa đảo trắng trợn. Tình yêu dành cho Thúy Hằng bỗng chốc hóa thành cơn căm ghét, khinh thường. Tụi em ngồi đi. Dạ. Hằng ơi, có Trâm tới chơi nè. Dạ. Uống nữa đi. Dạ. Trâm, em mới tới hả? Dạ chào chị. Gia cảnh tuy nghèo khó, học hành lại không đến nơi đến chốn, nhưng vẻ ngoài xinh xắn, tính nết hiền lành của Hằng đã khiến nhiều chàng trai quan tâm, để ý. Trong đó có Hoàng Khang, một chàng sinh viên khéo ăn khéo nói, con nhà khá giả. Mật ngọt chết ruồi, cô gái ngây thơ nhanh chóng sa vào lưới tình của Khang. Đơn nhiên á, là em tin anh rồi. Em á, chỉ muốn làm vợ của anh thôi. Bởi vậy Em đâu có gìn giữ gì đâu. Em trao cho anh hết rồi đó. Tin tưởng tuyệt đối vào tình yêu của gã sinh viên bèm mép, cô thiếu nữ nhẹ dạ cả tin đã tự nguyện trao thân cho anh ta với suy nghĩ thật đơn giản là đời mình sẽ chỉ yêu và kết hôn với Hoàng Khang. Cả hai sẽ mãi mãi bên nhau. Làm cô dâu thiệt là đẹp và sang chảnh nhất cái xã này luôn nha. Anh nhớ nói vậy nha. Alo. Dạ, alo, cho hỏi phải số điện thoại của Khang không vậy? Số này là số của Hoàng Khang. Tôi là mẹ của nó. Dạ, bác ơi, cho con hỏi thăm là có anh Khang ở nhà không bác? Thằng Khang nó qua Nhật làm rồi. Chứ ở đây tối ngày liêu lỏng, cặp bồ cặp bịch, không được tích sự gì hết á. Bác ơi, mình có cách nào liên lạc được với ảnh không bác? Để nó yên tâm làm đi. Mắc mớ gì phải gọi tới gọi lui hoài. Nhưng đời không như là mơ. Sau khi đã tỏ đường đi lối về, Khang đã lộ nguyên hình là một gã sở thanh. Hắn quất ngựa truy phong, bỏ mặt Hằng với nỗi đau không dám bày tỏ cùng ai. Em có sao không? Dạ, em không sao. Anh xin lỗi. Để anh đưa em đi trạm xá nha. Đang đau đớn vì mối tình đầu tan vỡ, lại thêm mặc cảm không còn trong trắng, nên khi Trần Thanh Dương ngỏ lời cầu hôn, Hằng đã nhanh chóng gật đầu. Cô hy vọng sẽ gạt bỏ quá khứ u buồn để chuyên tâm làm vợ hiền, cùng chồng xây dựng một tổ ấm hạnh phúc. Số phận lại giáng thêm một cơn giông bão xuống cuộc hôn nhân vốn đã tơi tả, rách nát của Thúy Hằng. Khi Ngọc Trâm, em họ của Hằng kết hôn, chú rể lại không phải ai khác mà lại chính là Hoàng Khang, mối tình đầu của Hằng. Chị em mà, đi đâu mà ai cản được. Nhất vợ gì trời mà. Đó, anh nghe thấy chưa? Anh nói là phải học tập anh Dương. Bà xã của ảnh thì năm mùa anh luôn á. Ảnh có phước lắm mới lấy được chị họ của em đó. Công dung, ngôn hạnh, nết na. Anh nghe em nói hoài anh thuộc luôn đó. Thôi để chị xuống bếp chị làm nước cam cho mấy đứa uống nha.
Chiến Hữu ơi. Chà, giờ này bảnh quá nha. Tới lâu chưa? Mới tới à? Ừ. Bữa đó nhớ tới nha mày. Trời, dĩ nhiên rồi, đám cưới chiến thủ mà không tới sao được. Ủa? Vợ mày tên là Ngọc Trâm chứ không phải tên Hằng hả? Ủa, Hằng nào? Thì nhỏ Hằng ở xã này nè. Nhỏ đẹp đẹp mà trước tụi tao thách mày cua nó đó. À, mày nói tao mới nhớ. Thì ra con Hằng đó lại là chị họ của vợ tao đó mày. Bữa gặp cái tao hết hồn luôn. Chà, trái đất này tròn dữ vậy. Mà tao công nhận, để mày thiệt. Nhỏ nó khó vậy, không ai cua được, mình cua được hay vậy. Thằng Khang này vừa đẹp trai, vừa giàu có. Đứa nào mà tao cua không được. Vẫn còn tức giận vì Hằng không còn trong trắng, thì Dương lại phát hiện Khang chính là kẻ phỏng tay trên, khiến mình đổ vỏ. Đã vậy, Khang còn dám cưới Trâm, em họ của Hằng, ngang nhiên trở thành anh em cục chèo với Dương. Điều này như lửa đổ thêm dầu, càng khiến Thanh Dương vừa mang mặc cảm xấu hổ, nhục nhã, lại vừa nổi máu ghen tuông. Hằng, mở cửa cho tao, nhanh lên. Mày nghe không? Hằng. Tao tưởng mày chết ở trong nhà luôn rồi chứ. Hay là đang nằm nhớ trai nên quên thằng này hả? Mày đừng nghĩ là mày đóng vai vợ hiền, nhưng thực chất mày là cái con dâm phụ, tính qua mặt chồng để tằng tiệu với thằng bồ cũ hả? Hả? Anh đừng có ăn nói cái kiểu đó nghe chưa? Mày là món đồ chơi ngày trước của nó đi biêu riếu mày khắp nơi. Mày là con đàn bà bí ổi nhớ lên chị. Dương đã biến thành ác quỷ trong cuộc hôn nhân địa ngục của Hằng. Hắn không ngừng chửi rủa, nhục mạ, đánh đập, hành hạ vợ mình. Anh không bỏ tôi cũng bỏ anh. Chứ sống với anh cái kiểu này, có ngày tôi cũng bị anh hành hạ cho đến chết. Mày sống làm người nhà tao. Mâu thuẫn của đôi vợ chồng trẻ ngày càng có dấu hiệu không thể cứu vãn. Càng ngày, Dương càng hung hãn. Hắn thường xuyên lấy cớ về lỗi lầm trong quá khứ của vợ để chửi mắng, mạt sát, rồi đánh đập Hằng vô cớ. Bế tắc với cuộc hôn nhân bất hạnh, Hằng đã có lúc đòi ly hôn để kết thúc cuộc sống địa ngục này. Dù đã chuyển từ yêu sang hận, Dương vẫn không đồng ý ly hôn. Gã đàn ông ích kỷ, nhỏ nhen, ghen tuông đến mức bệnh hoạn, chỉ muốn giữ Hằng bên mình, cốt để tra tấn, hành hạ cô. Hả? Mày mà còn định bỏ tao sẽ giết mày và cả nhà mày. Anh ơi, bình tĩnh anh ơi. Nhưng trước khi giết cả nhà mày, tao sẽ đem chuyện xấu của mày bêu rếu cho thiên hạ biết để cha mẹ mày mang nhục. Để coi khi con Trâm nó biết chị họ đã từng ăn nằm với chồng của mình, con Trâm nó có nhảy sông tự tử hay không? Liệu hồn. Sống trong nhục nhã, sợ hãi, trong đòn roi như cơm bữa của chồng đã khiến cho Hằng lâm vào trạng thái trầm uất. Có lúc cô muốn tự kết liễu cuộc đời đau khổ, nhưng nghĩ đến những lời hắn đe dọa sẽ giết cả nhà mình, cô đành ngậm đắng nuốt cay chịu đựng. Hơn ai hết,
Hằng hiểu rõ bản chất tàn độc của chồng mình. Anh làm cái gì vậy hả? Trời nắng phỏng da, đi đâu vậy chị? Lên xe tôi chở về cho. Thôi khỏi, tôi không cần, tôi tự về được. Chú buông tôi ra coi. Sao vậy? Không làm bồ bịch được thì làm chị em cũng có sao đâu. Sao mặt lạnh với anh vậy? Trước khi tôi nổi khùng lên, dạch trần cái bộ mặt sở thành trơ tráo của anh. Thì tốt nhất anh nên tránh xa tôi ra giùm. Cô vạch mặt của tôi thì cũng lộ ra cái vẻ mặt dễ dãi của cô mà thôi. Mày làm gì đó kìa? Anh. Mày mà leo tẹo với vợ tao, còn giết mày đó làm khốn. Anh ơi, bình tĩnh anh ơi. Tao ra giang hồ nhiều hơn mày đi nhậu đó con. Mày đừng có khe tao. Con vợ mày tao đã xài rồi. Mày giữ mà xài đi. Cỡ mày chỉ xài lại đồ thừa của người khác mà thôi. Con gái còn nguyên, không có tới lượt mày đó thằng ngu. Tránh ra, giết mày. Anh ơi. Cũng may cho mày là cột chèo của tao. Không thôi tao xử mày lâu rồi nha thằng chó. Mày. Mày coi chừng tao đó. Có sao không anh? Đời tôi nhục nhã cũng do có một người vợ mất nết như cô. Ơi, mở cửa đi. Chú, Ê, chú mua một con tờ vé số đi chú. không mua. Tính ra. Em có sao không? Dạ con không sao chú. Em bay vé số hả? Ở đây, anh mua hết cho. À, em làm gì mà mở cửa lâu quá vậy? Không sao đâu. Xin lỗi nha. Mua vé số giùm người ta đi. Em ở đâu tới đây bán vậy? Em với lại dì em ở trọ. Ở xa lắm chị. Thôi, đưa vé số đây, chị mua phụ cho. Em cảm ơn chị. Mày với nó tính cắm sừng tao phải không? Tôi mà qua lại với thằng đó, tôi trời đánh chết tôi. Anh làm ơn, anh tha cho tôi có được không? Cái ngày nào á, anh cũng đánh đập chửi rủa tôi. Riết á, tôi không còn là con người nữa. Mày muốn tao tha cho mày thì mày phải đền nợ cho tao. Tôi nợ gì anh? Nợ trinh tiết. Mày phải kiếm một đứa còn nguyên đền bù cho tao. Đi cái Liên hả? Nếu mày không nghe lời tao á, tao sẽ không nghe. Nỗi hận vì vợ không còn trong sạch khi đến với mình càng lúc càng trở thành bóng ma ám lấy Dương, khiến đầu óc hắn càng ngày càng mụ mị, điên rồ đến mức đã làm cho hắn nảy sinh một ý nghĩ vô cùng quái đản và bẩn thỉu. Đền nợ cho anh xong, rồi anh sẽ thương yêu em đến suốt đời.
Trước yêu cầu bẩn thỉu bệnh hoạn của chồng, vốn ít học lại nhẫn nhịn, cam chịu quá nhiều, Hằng đành phải nhắm mắt đưa chân làm theo ý muốn của Dương. Chị mua hết. Thiệt hả chị? Trên bước đường mưu sinh mỗi ngày, cô bé bán vé số nghèo khó, vô tư không hề nghĩ đến những nguy hiểm rình rập khắp nơi. Mới hơn 15 tuổi, nhưng Nga lại có vóc dáng phồng phao, tràn đầy sức sống, nhưng thiếu nữ đã lọt vào tầm ngắm của loài quỷ dữ. Bé, chị nói nghe nè. Dạ. Nói thiệt cho em nghe, hồi xưa chị cũng bán vé số y chang như em vậy đó. Em không tin đâu. Chị bán vé số mà nhà chị giàu vậy. Nói vậy sao em tin? Chuyện nó là vậy nè. Cái hồi á mà chị còn đi bán vé số á, chị gặp được một người khách đó. Người đó tốt bụng dữ lắm em. Người đó thương tình, dẫn chị đi gặp cậu hai để xin số. Mà hồi đó chị đâu có tin đâu em. Nhưng mà chị đi gặp cậu hai về nha, chiều đó chị trúng liền 2 tờ vé số độc đắc luôn. Bây giờ chị mới có cái nhà này nè. Chị xuống quá. Ước gì em cũng được gặp cậu hai. Em muốn gặp không? Ngày mai chị dẫn em đi. Dạ. Nhưng mà em nhớ á, là đừng có cho ai biết chuyện á mà chị dẫn em đi gặp cậu hai nha. Kể cả dì của em luôn đó. Sao vậy chị? Thôi, cái chuyện này á đâu phải ai cũng muốn biết được đâu em. Phải những người á mà được chọn á, người ta mới biết được cái chuyện này. Chứ nhiều người biết quá là không có hên. Nên là em phải bí mật nghe chưa? Dạ. Em hứa với chị. Rồi, ngày mai chị dẫn em đi. Thế chị em về. Sau khi chiếm được cảm tình của cô bé bán vé số dạo, hai vợ chồng Hằng đã lập mưu dẫn dụ Nga vào cái bẫy mà chúng rắp tâm cài đặt, hòng cướp đi sự trong trắng của cô bé đang tuổi ăn tuổi lớn. Chị, em mỏi chân quá, em không đi nữa đâu. Ráng đi một chút nữa đi. Dạo này á, công an hay để ý, nên cậu hai cẩn thận lắm. Nhưng mà em mỏi chân quá, em mệt quá. Vậy thôi mình đứng ở đây mình đợi một chút nha. Để chị gọi kêu cô hai, rồi cô hai kêu người ra đón mình ha. Em uống nước cam đi nè, uống cho đỡ mỏi chân. Dạ, em cảm ơn chị. Alo, cậu hai hả? Tụi em tới rồi nè. Tha thứ cho chị. Từ nạn nhân của gã đàn ông vũ phu đốn mạng, Hằng đã trở thành tay sai cho quỷ dữ đội lốt người. Sau khi dụ dỗ cô bé bán vé số đến một nơi vắng vẻ, Hằng tiếp tay cùng với chồng khống chế Nga để chồng mình thỏa mãn dục vọng đê hèn. Chết rồi. Em về nhà trước đi, để anh lo cái xác. Đi. Em đi. Sau khi thực hiện hành vi đồi bại với cô bé bán vé số, tên quỷ râu xanh tàn ác đã giết người diệt khẩu rồi đốt xác nạn nhân hòng phi tang. Em ơi, em có làm gì vậy? Kêu cái vô em ơi. Kêu cái vô em ơi.
Trả xong món nợ trinh tiết cho chồng, Hằng lại sống trong nỗi ám ảnh kinh hoàng bị hồn ma đòi nợ máu. Tha lỗi cho chị, chị không biết gì hết. Trả nợ trinh tiết lại cho ta. Tha lỗi cho chị. Chị không biết gì hết. Trả màn lại cho ta. Tha lỗi cho chị đi. Trả nợ trinh tiết lại cho ta. Tội ác tày trời của đôi vợ chồng quỷ đội lốt người đã bị phát hiện khi người dân ở khu vực phát hiện được xác nạn nhân đang trong tình trạng phân hủy. Biết không thể trốn thoát, Hằng đã ra cơ quan công an đầu thú, khai báo hành vi phạm tội của chồng và mình. Dương đã nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương. Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn sau đó, kẻ đòi bại đã sa lưới pháp luật. Đứng im! Trần Thanh Dương, anh đã bị bắt. Mọi người tránh ra! Tránh ra chưa? Ngồi xuống! Ngồi tránh ra! Chứ không được tránh tôi á! Lại gần từ nha! Tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh, sau khi làm rõ các hành vi phạm tội, Trần Thanh Dương bị tuyên án tử hình, còn Lê Thúy Hằng phải nhận mức án 18 năm tù về hai tội giết người và hiếp dâm trẻ em. Ác giả ác báo, đôi vợ chồng trẻ mất nhân tính đã phải trả giá cho hành vi tàn độc man rợ của mình. Thảm kịch trả nợ trinh tiết cho chồng cũng chính là hồi chuông cảnh tỉnh cho những ai còn mang nặng quan điểm cổ hủ lỗi thời về hôn nhân, về giá trị của người phụ nữ trong xã hội hiện đại. Đồng thời, cũng là sự cảnh báo về nạn bạo hành trong gia đình, về tình trạng xâm hại trẻ em, mà nếu không có sự quan tâm, đồng lòng, đồng sức diệt trừ của toàn xã hội, thì những hệ lụy đau lòng như vụ án kể trên là điều khó tránh khỏi. Cô là cái thứ dâm loạn. Tôi cứ nghĩ á là tôi nhớ được gái nhà lành con ngoan. Bi kịch đã đổ trút xuống đời Hằng bắt đầu từ đêm tân hôn. Đang ngất ngây hạnh phúc vì cưới được người trong mộng, thì Trần Thanh Dương, chồng của Hằng, cảm thấy mình như bị rơi xuống vũng bùn khi phát hiện vợ mới cưới của mình không còn trong trắng như anh ta vẫn nghĩ. Quan niệm chữ trinh đáng giá nghìn vàng tưởng chừng đã cởi mở, nhẹ nhàng hơn rất nhiều ở xã hội hiện đại. Nhưng trong xã hội hiện đại, ám ảnh về chữ trinh quá nặng nề vẫn đủ sức phá tan hạnh phúc của nhiều gia đình. Lối thoát nào cũng phải do người phụ nữ chủ động. Nếu bản thân họ vẫn để cho người đàn ông định giá thì làm sao giải thoát được chính mình. Cũng đừng vì quan niệm xấu chàng hổ ai mà để bản thân rơi vào sự nguy hiểm, có khi phải trả giá bằng sinh mạng của mình. Tôi đã đưa những hình ảnh thương tích của tôi do bị anh đánh và những lời hăm dọa đòi giết tôi, giết gia đình tôi lên cho công an. Tôi đã kể cho gia đình tôi, gia đình anh và cả hàng xóm xung quanh nữa, cho họ biết sự thật về con người vũ phu của anh. Anh đừng có tưởng có thể một tay mà che trời. Gia đình tôi sẽ không để anh hãm hại chị Hằng nữa đâu. Muốn gì á thì lên công an nói chuyện.